Mày cho cái giọng nó trẻ một chút, nhưng mà trong cái trẻ đó nó có cái sự mà pha cái sự hiểu đời vô trong đó, một cái sự trải đời của người già á. Nhưng mà cái người già này thì người ta còn trẻ và họ rất là yêu đời, muốn sống là những tháng năm tuổi trẻ ở trong những cái sự trải đời của tuổi trẻ mà người già đã đi qua. Còn cái tông thì nó thấp hơn cái chỗ cao lúc nãy một chút, nhưng mà nó cao hơn chỗ thấp, ở cái chỗ thấp của cái tông cao một chút xíu.